Xin chào các bạn. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cách trồng cây rau húng quế từ cái cành đã bỏ đi nha các bạn. Và đặc biệt trong cái video này thì mình cũng xin chia sẻ với các bạn một cái mẹo để chúng ta trồng cái cành của nó sống 100%. Và đặc biệt chúng ta sẽ thu hoạch được rất là nhiều đợt nha các bạn. Thì đây là những cái cành cây rau húng quế. Khi chúng ta ăn thì chúng ta chỉ lấy cái phần ngọn và phần lá thôi nha các bạn. Đây này các bạn, chúng ta sử dụng cái này để ăn. Còn đây là những cái nhánh đã bỏ đi nè các bạn. Thì mình sẽ sử dụng những cái nhánh này để trồng lại nha các bạn. Đây là cái mẹo mình chia sẻ với các bạn nha các bạn. Khi các bạn lặt cái lá để chúng ta sử dụng thì các bạn chừa lại trên cái cành nó những cái lá như thế này các bạn. Và những cái chồi nó sẽ đâm ra đường từ những cái lá này nha các bạn. Thì nó còn những cái lá này thì cái cây nó quang hợp nó mới sống được nha các bạn. Các bạn cũng làm như mình, nhưng mà các bạn lặt hết trơn lá thì nó sẽ chết nha các bạn. Thì đây là cái mẹo rất là hay, mình cũng xin chia sẻ với các bạn nha các bạn. Sau đây mình sẽ tiến hành trồng nó cho các bạn xem nha. Đất trồng thì cũng như mọi khi thôi các bạn. Mình sử dụng đất trồng gồm có là đất trộn với tro trấu với xơ dừa với một ít phân chuồng đã ủ hoai mục nha các bạn. Sau đó thì các bạn cứ việc lấy cái thân của cái cây rau húng quế này, chúng ta cắm xuống như thế này. Đó, rồi các bạn sẽ tưới nước. Sau khi tưới nước xong thì các bạn để trong bóng râm nha các bạn. Các bạn để trong mát khoảng 3 ngày để cho cái cây nó phát triển cái bộ rễ nó đó các bạn. Và đây là những cây rau húng quế chúng ta được 3 ngày nè các bạn. Thì lúc này cái bộ rễ của nó đã phát triển mạnh rồi nha các bạn. Các bạn thấy cái lá của nó vẫn còn xanh, chứng tỏ là nó đã sống 100% nha các bạn. Không có cây nào chết hết. Nếu các bạn thấy mà cái lá nó héo tức là nó chết rồi đó các bạn. Sau 3 ngày mà nó còn xanh như thế này thì nó đã sống nha các bạn. Và nó đâm ra những cái chồi từ những cái lát lá này các bạn. Bảy ngày tuổi đó các bạn. Tức là 7 ngày sau khi mình cắm xuống ha các bạn. Từ 4 ngày tuổi này các bạn. Là 2 tuần nha các bạn. Chỉ mới có 2 tuần mà cái cây nó phát triển rất là tốt luôn nha các bạn. Cây rau chúng ta được 3 tuần tuổi nè các bạn. Thì lúc này các bạn có thể thu hoạch được một.
Khi thu hoạch thì các bạn sẽ dùng cây kéo chúng ta cắt ngang cái phần thân như thế này. Các bạn sẽ chừa lại một đoạn từ dưới lên khoảng 10 cm nha các bạn, để cho cái phần gốc này nó tiếp tục nó đâm chồi và nó phát triển, rồi chúng ta thu hoạch những cái đợt tiếp theo nha các bạn. Các bạn cứ cắt ngang như thế này. Đó, mình đã thu hoạch xong rồi nè các bạn. Đây, những cái gốc này các bạn, nó sẽ tiếp tục nó phát triển nha các bạn. Và các bạn nhớ là chúng ta sau mỗi đợt chúng ta thu hoạch thì chúng ta phải bón phân để cho cái cây nó đủ dinh dưỡng để nó phát triển tiếp nha các bạn. Mình thu hoạch được nhiêu nè các bạn. Sau 3 ngày sau khi mình thu hoạch này các bạn, nó tiếp tục ra những cái chồi non rất là nhiều luôn các bạn. Cái này mình càng cắt thì nó càng ra càng nhiều đó các bạn. Các bạn xem nè, chồi nó tùm hết trơn luôn nè, chùm luôn á các bạn. Chính vì vậy mà các bạn nhớ bổ sung nhiều phân bón để cho cái nó đủ sức nó nuôi những cái chồi này nha các bạn. Các bạn xem video nếu thấy hay thì các bạn nhớ cho mình một like để ủng hộ mình nha các bạn. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất tiếp theo của mình. Mình xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Sau 14 ngày này các bạn, cây nó phát triển rất là nhanh hơn cái đợt đầu nha các bạn. Cái đợt đầu thì nó chưa có cái bộ rễ các bạn, còn cái đợt sau này nó đã có sẵn bộ rễ cho nên nó chỉ có 2 tuần. Lúc này thì các bạn có thể thu hoạch được nha các bạn. Thì cái video của mình đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.